hay cúng chùa làm từ thiện, sao con có kết cục bi thảm như vậy? Lúc sinh thời nhà ngươi cho vay nặng lãi, ép con nợ đến đường cùng, đẩy bao gia đình vào cảnh tan nát, rồi lại đem những đồng tiền đó bố thí để người đời khen là người tốt. Ngươi lấy những đồng tiền bất lương đem cúng chùa, cúng bằng của gian, không phải rửa tội mà phơi thêm nghiệp. Của bất lương dù có đem chia khắp thiên hạ vẫn là tiền nhúm máu. Ngươi cúng chùa không vì Phật mà vì sợ tội. Ngươi làm từ thiện không vì người mà để che đi lòng tham của chính mình. Kẻ lấy tiền ác mà làm thiện là dối trời, dối người, dối cả chính mình. Lùi hắn xuống địa ngục huyết hà để rửa tội bằng chính máu tham, và cho hắn thấy phước không mua được bằng tiền bẩn. Làm thiện không phải để được khen, mà là để bớt ác trong lòng mình.